Bạn nào mà dùng bếp từ đang ăn lẩu mà bếp đang chạy như này, tự dưng nó ngắt. Đấy, nó không sôi được, phải một lúc sau nó mới lại sôi được. Không phải là bếp hỏng các bạn nhé, kể cả như bếp mới cũng có cái hiện tượng như này. Mà cụ thể ở đây nó là một cái con bếp media mini như này. Con này là mã của nó đây, MIK1917. Đây, MIK1917EF nhá. Thì con này là hàng mới này. Mình ăn lẩu mấy lần rồi nhưng mà cứ đang ăn lẩu như này, đang sôi bùng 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 như này thì tự dưng nó ngắt bếp. Đấy, và muốn sôi lại thì lại tắt đi, tắt nguồn đi, rút nguồn đi, xong rồi cắm lại thì lại ok. Đó. Bếp không phải là hỏng các bạn nhé. Thỉnh thoảng thì nó mới bị hiện tượng như vậy thôi. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách khắc phục cái hiện tượng là đang sôi thì nó lại không sôi nữa. Đây, mình đã mở cái bếp từ ra rồi. Thì hầu hết các cái bếp từ thì nó cấu tạo giống nhau thôi. Gồm có cái mâm điện này, đây là cái mâm từ này. Và trên cái mâm từ thì các bạn nhìn thấy ở đây nó có một cái con cảm biến nhiệt độ. Cái con cảm biến nhiệt độ này nó sẽ áp vào cái kính này. Đấy, cái kính này là khi mà chúng ta để nồi lên đây thì khi nồi nó đun nóng thì cái con cảm biến nhiệt nó áp vào cái kính này. Đấy, cái con nó áp sát vào cái kính này, và nó sẽ cảm biến nhiệt độ. Và nếu như mà nhiệt độ cao quá thì lập tức là nó sẽ ngắt cái mạch điện và nó không cho cái mâm từ này hoạt động nữa. Do đó là nước sẽ không thể sôi được nữa. Đấy. Thì cái mục đích cái cảm biến nhiệt này là để bảo vệ thôi, bảo vệ quá nhiệt thôi. Ví dụ trường hợp mà ai mà đang nấu mà quên đi chơi chẳng hạn, đó, nó cạn, nó cháy khét rồi thì cái cảm biến nhiệt này mục đích là nó sẽ tự ngắt đi, nó bảo vệ cho chúng ta. Tuy nhiên cái việc bảo vệ nó quá mức dẫn đến là khi mà chúng ta ăn nồi lẩu chẳng hạn, nước vẫn còn đấy, nhưng mà nó lại ngắt đi. Thì cái nguyên nhân mà khi mà chúng ta đang ăn lẩu ấy, nó đang sôi mà nó lại ngắt không sôi nữa thì là do cái con cảm biến nhiệt này nhá. Đây, mình tháo cái cảm biến nhiệt ở trong cái cuộn từ này ra rồi. Đây, bây giờ mình sẽ đo cho các bạn xem này. Khi mà không có nhiệt độ thì con này nó đang ở cái điện trở bao nhiêu. Đây, các bạn nhìn thấy này. Khi không có nhiệt độ nhá thì con này đang ở cái mức điện trở là 82-83 kΩ. Và bây giờ khi mà có nhiệt độ này thì các bạn xem này. Các bạn nhìn thấy không? Khi có nhiệt độ nó áp vào cái con này thì cái điện trở của nó sẽ giảm đi. Đấy, nó xuống còn 20 kΩ này, từ 80 kΩ, 83 kΩ mà xuống đấy còn khoảng 20 mấy kΩ này. Như vậy chúng ta có thể hiểu được rằng khi mà cái nhiệt độ nó tăng lên, tức là đáy nồi nhiệt độ nó tăng lên thì cái điện trở của con này nó giảm. Nhưng mà do cái điện trở nó giảm nhiều quá dẫn đến là nó sẽ kích hoạt cái mạch ngắt nồi. Vậy chúng ta sẽ khắc phục cái hiện tượng này như sau. Một là các bạn sẽ bỏ đi cái lớp keo tản nhiệt ở trên cái con điện trở này. Ở trên con điện trở này nhà sản xuất sẽ bôi một cái lớp keo tản nhiệt để nó ốp vào cái tấm kính ấy. Thì chúng ta bỏ nó đi. Nếu mà trường hợp bỏ đi mà nó ok thì là xong. Còn nếu như nó không ok thì chúng ta sẽ đi tiếp một bước nữa. Đó là chúng ta sẽ đấu nối tiếp. Đây, đấu nối tiếp con này với một con trở khoảng 1 kΩ cho tới 10 kΩ các bạn nhé. Các bạn cứ thử dần. Mình khuyên các bạn là nên thử dần. Bạn thử trước 1 kΩ mà nó ok thì là được. Còn nếu không ok thì chúng ta lại tăng lên 2 kΩ, 3 kΩ. Chúng ta cứ tăng dần như thế. Bởi vì sao? Bởi vì mục đích của chúng ta là vẫn muốn con này nó vẫn bảo vệ được cái mạch điện của nó, cũng như là bảo vệ nồi trong trường hợp mà nóng quá. Ở đây là chúng ta chỉ khắc phục trong cái trường hợp là nồi vẫn có nước nhưng mà nó vẫn sôi liên tục cho mình thôi. Đấy, nên là mình lưu ý với các bạn như thế. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành nối tiếp con trở vào cái con cảm biến nhiệt này. Đây, mình có một con trở đây. Con trở này là khoảng 3,9 kΩ. Đấy, 3,9 kΩ. Mình sẽ cắt một cái đầu dây, cắt rời nó ra. Đấy, xong mình sẽ nối tiếp con trở vào đây. Chúng ta sẽ thử dần nhá. Rồi, sau khi mà hàn con trở vào rồi thì các bạn sẽ bọc nó vào. Các bạn lưu ý là cái trở chúng ta hàn nên ở gần cái rắc cắm này thì nó tốt hơn. Bởi vì nếu mà hàn gần cái đầu trên này thì nhiệt độ nóng của cái bếp ấy, của cái nồi thì nó có thể làm chảy cái mối hàn của chúng ta. Đây chính là thành quả các bạn nhé. Và mình đã test 2 lần ăn lẩu rồi. Không còn cái hiện tượng khi mà đang ăn lại ngắt không sôi nữa các bạn nhé. Bây giờ thì dùng thoải con gà mái luôn.
Và tùy từng bếp thì các bạn sẽ chọn cái con điện trở với cái giá trị nó phù hợp, các bạn cứ thử dần nhé. Mình không khuyến cáo các bạn là ngắt hoặc là chọn với cái con điện trở có giá trị lớn quá dẫn đến nó mất đi cái tính năng tự bảo vệ của nó. Các bạn cứ chọn dần làm sao cho khi mà chúng ta ăn lẩu ấy nó vẫn sôi đều bình thường, nhưng khi mà nó nóng quá nó vẫn có thể tự ngắt được. Ok, cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.